Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump có ca khúc đầu tiên đạt quán quân iTunes, đánh bại cả Miley Cyrus. Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã thực sự có một ca khúc đạt một iTunes. Ngày 3 tháng 3 vừa qua, ông Donald Trump, cựu Tổng thống Mỹ, đã cho ra mắt ca khúc Justice for All với sự góp giọng của chính ông và một ban hợp ca 20 người. Ca khúc được thu trực tiếp tại điền trang của ông Trump, tại Mar-a-Lago, bao gồm phần hát của ông kết hợp trên nền giai điệu ca khúc The Star Spangled Banner. Sau hơn một tuần ra mắt thì trong ngày hôm nay, ngày 11 tháng 3, theo giờ Việt Nam, ca khúc Justice for All chính thức vươn lên vị trí quán quân iTunes nước Mỹ. Đẩy luôn bản hit toàn cầu Flower của Miley Cyrus xuống vị trí số 2, dù không phải là một ca sĩ chuyên nghiệp nhưng quả thật, ông Donald Trump đã có bài hát đầu tiên trong sự nghiệp nghệ thuật đạt đến vị trí cao nhất trên iTunes nước Mỹ. Khán giả sẽ phải bỏ 1.29 USD để tải ca khúc này về. Tuy nhiên, ca khúc đã không trụ vững được lâu trên iTunes nước Mỹ. Chỉ sau ít giờ ra mắt, ca khúc đã rơi xuống các vị trí thấp hơn bên dưới, trả lại vị trí quán quân cho bản hit Flower của Miley Cyrus. Điều này chứng tỏ dẫu đã ra mắt được gần 2 tháng, Flower vẫn gây bão tại Hoa Kỳ, vẫn được đông đảo khán giả mến mộ tải về để thưởng thức. Trong top 5 của iTunes nước Mỹ thời điểm ca khúc Justice for All vươn lên vị trí cao nhất còn có Last Night của Morgan Wallen, Standing Room Only của Tim McGraw, Are Upset Chuck của Carrie Underwood.